Dạ được rồi chị. Dạ. Dạ dạ. Traditional. Traditional. Dạ, trọng âm thứ hai. Dạ. Basically. Bay S-I-K là một âm với âm ly. Basically. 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 Âm trọng âm đầu tiên ạ. Đúng rồi. Basically. Basically. Chị đọc lại thử chị. Celebrate. Cái chữ R với chữ L chị. Braid. Không phải blade chị. Braid. B-R-E-I-T. Braid. Dạ. Celebrate. Celebrate. Dạ. Dạ. Đúng rồi. Region. Có cái từ lịch nữa chị. Calendar. Cái từ bên phải ấy chị. Lunar. Dạ lunar calendar. Ủa về cái từ lịch cái chị. Lunar calendar. Dạ. Vậy thôi chị đọc cái từ cái từ tiếp đi. Dạ. Calendar. Dạ. Mình decorate. Dạ. Decorate. Ancestor. Chị đọc cái từ ancestral hả chị? Hay là chị đọc cái từ phía dưới? Tại vì cái này ancestral. Dạ, còn cái từ phía dưới. Dạ. Grave. Âm vờ nha chị. Grave. Dạ. Grave.
còn 4 âm mà. Cái này là commemorate. Sao không phải r rate. R là âm khác cái r mà r o u s mới là r. Còn cái này là r a t e là rate, là thường nó là âm e âm y viết tờ á chị. Commemorate, rate. Ancestor. Rồi. Necessary. Necessary. Rồi. Vegetable. Vegetable. Đúng rồi. Peach. Đúng rồi. Extremely. No. Martyr. Bình thường người Mỹ người ta là martyr. No martyr. Reunion. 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 Chữ U bình thường mình sẽ nói Jew. Reunion. Dạ, có cái từ phía trên đó chị vẫn cứ đọc là chị sau cái từ master á. Rồi cái từ sau đó nữa. How far the đúng rồi, descendant. Dạ. Dạ. Gratitude. Âm D. Gratitude. Stick. Stick. Đúng rồi, nó có âm S nữa ấy. Đúng rồi. Đúng rồi. Maternal. Dạ. Maternal.
Filial. Filial. Đúng rồi, piety. Piety. Festival. Colleague. Colleague. Folk. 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 Âm ca ấy thì folk. Association. Association. Cái âm đó là âm O, âm association. Với U á chị. Dạ. Dạ. Rồi, hết rồi chị. Rồi. Bây giờ em sẽ đọc từng câu lên chị. So, how is the date holiday of the ethnic minority organized? Đó là Tết ở người Tày Nùng, dân tộc Tày Nùng thì nó sẽ tổ chức như thế nào? Organized. Organize là tổ chức. Thì tại vì cái này là được tổ chức ở dạng bị động. How is the date holiday of the ethnic minority organized? Tết Nguyên đán ấy, người ta sẽ nói là Lunar New Year. Hoặc là ví dụ như lịch mà tính theo lịch âm á, mình cũng sẽ nói là Lunar Calendar. Lunar Calendar. It's traditional New Year Vietnam. Basically, the way Vietnamese celebrate Lunar New Year is the same in all reasons. In the ethnic minority, on the 20th day of December. Cái này chuyển lại dùm em là of the December of Lunar New Year. Hoặc là on the 20th, dạ, tháng 12 ấy chị. Dạ, tại 20. Cái này là tháng 12 là ý là mình nói là trong cái ngày 20 của tháng 12 mà tính theo lịch âm ấy, là mình sẽ nói là on the 20th of December of Lunar New Year. On the 20th of December of Lunar Calendar. Dạ, on the 20th day, on the 20th of December of Lunar Calendar. On the 20th, không có đây, bỏ chữ đây luôn. Of December of Lunar Calendar.
So they usually clean and decorate the ancestor grave. This is the day everybody commemorate their ancestors. Vào cái ngày 20 của tháng 12 âm lịch thì họ sẽ đến đấy là dọn dẹp và decor lại, ví dụ như mình sơn lại hay là mình giống như là mình bỏ hoa vào đó, hay là decor, làm những cái giống như đập, có thể là đập phá lại xong mình xây lại, hoặc là mình sơn lại ấy, thì mình sơn lại tường ấy, rồi mình gọi là decor với những cái nhà của mình vào dịp Noel chẳng hạn, rồi mình bỏ cây thông, rồi xong rồi mình bỏ mấy cái đồ để trang trí, gọi là decor là trang trí. Decorate. Ancestor là giống như là ông bà tổ tiên đấy chị. Ancestral là tính từ của cái đó. Mồ mả là grave. Rồi. This is today everybody commemorate tưởng nhớ their ancestor, tưởng nhớ những cái người ấy là tổ tiên của họ. Commemorate. So Lunar New Year is the traditional New Year of Vietnam. Basically, the way Vietnamese celebrate Lunar New Year is the same in all regions. Nghĩa là cái cách mà người Việt Nam ăn mừng cái lễ Tết Nguyên Đán ấy, thì giống nhau ở trên tất cả 3 miền. Ở dân tộc Tây ấy, thì ngày 20 tháng 12 theo lịch âm ấy, thì người ta sẽ lau chùi cũng như là decor lại cái phần mồ mả của tổ tiên, và đây là cái ngày mà để mọi người tưởng nhớ đến tổ tiên của họ. So, Lunar New Year is the traditional New Year of Vietnam. Basically, the way Vietnamese celebrate Lunar New Year is the same in all regions. In the ethnic minority, on the 20th of December of lunar calendar, they usually clean and decorate the ancestral grave. This is the day everybody commemorate their ancestor. Right. So, vào ngày 25-26 thì they will go to the market to buy all the necessary things for they, such as chicken, pork, vegetable, or peach flowers. And on the 28th, they will make black chun cake. The last day of the year, they may be on the 20 or the 30th day. 30. So all members in the family will gather together and enjoy New Year Eve party together. In Vietnam, this holiday is extremely important, so no matter how far the descendants are living, they will come back home to reunion with family. Vào ngày 25-26 thì người ta sẽ đến chợ để mua một cái số đồ dụng cần thiết cho Tết, như là thịt gà, thịt heo, rau củ hay là hoa đào. Và ngày 28 thì người ta sẽ làm bánh chưng đen. Vào ngày cuối năm thì có thể là ngày 29 hoặc là ngày 30 thì tất cả những thành viên trong gia đình sẽ tụ họp lại, tụ họp lại và cùng nhau ấy là enjoy, cùng nhau đón cái lễ giao thừa. Và ở Việt Nam thì Tết rất là quan trọng, và không có no matter how far the descendant are living, là không quan trọng là bây giờ là con cháu đang ở xa ở đâu, nhưng mà người ta phải về nhà để đoàn tụ với gia đình vào dịp Tết. So in Vietnam, the holiday is extremely important, so no matter how far the descendants are living, they will come back home to reunion with their family in this holiday. So, Vietnamese people are gratitude and using to stick with the family. So gratitude nghĩa là nghĩa tình. Còn stick with the family là gắn bó rất là gắn bó với gia đình.
using to stick with the family. And by the end of the year, they will gather together and review everything happened in the year and welcome New Year Eve. Wait for the moment the old year passing and the new year coming. Passing and the new year coming. Chị sửa dạ, ý là tất cả mọi chuyện đã xảy ra in the old year. Ok. Dạ. So by the end of the year, they will gather together and review everything happened in the old year and welcome New Year Eve. Wait for the moment the old year passing and the new year coming. So how about the day after? Sau những ngày sau đó thì sao? So on the first day of the Lunar New Year, the villagers will visit each other. After New Year Eve, the man who comes to your home first will bring the luck for the whole family. Vào cái ngày mùng 1 lịch âm á, thì tất cả những người trong làng sẽ đi thăm nhau và thường thì người không, và cái người đàn ông người ta sẽ, ấy là cái người đàn ông mà đến cái nhà bạn đầu tiên á, thì sẽ mang đến may mắn cho cả gia đình. Bỏ cái mà after New Year Eve rồi men ra chị. So on the first day of the Lunar New Year, the villagers will visit each other. The man who come to your home first will bring the luck for the whole family in the whole year, or in the whole year. Vào ngày đầu tiên của lịch âm á, ngày mùng 1 Tết á, thì tất cả những người trong làng sẽ đi thăm nhau, và người đàn ông mà đến nhà bạn đầu tiên á, thì sẽ mang cái may mắn cho tất cả mọi thành viên trong gia đình trong suốt cả năm. Dạ tự bỏ cái cảnh đó giùm em. Rồi. Dạ. The man who come to your home first will bring the luck for the whole family in the whole year. So how interesting it is. So on the second day, Vietnamese will visit their maternal family and relatives. They will bring chicken cake as a way of expressing filial piety of the woman who married and still remember their parents. Vào cái ngày thứ hai, mùng 2 Tết thì người Việt Nam sẽ về thăm gia đình bên ngoại cũng như là họ hàng, và họ sẽ mang gà cũng như là bánh chưng. Đây cũng là một cái cách để mà thể hiện cái lòng hiếu thảo của cái người phụ nữ mà đã lập gia đình nhưng mà vẫn nhớ đến bố mẹ. Vào mùng 3 thì mọi người thường đi thăm giáo viên, những người mà đã dạy họ, và đây có thể coi được là một cái dịp cho một cái dịp đặc biệt của những người làm nghề giáo. So on the third day of
People often visit the teacher who touched them. The day is the festival of those who work at the teachers festival. So on the 30th of January. Và kể từ ngày mùng 4 thì họ có so from the they can visit friends, colleagues and go to other folk associations. Đó là từ ngày mùng 4 thì người ta có thể đi thăm họ hàng hoặc là đồng nghiệp hoặc là đi chơi những cái lễ hội dân gian. Cái mà association đó chị thay bằng cái từ festival dùm em á. Festival. Dạ. Thông thường thì thông thường thì Tết Holiday sẽ kéo dài khoảng 2 tuần và người Việt Nam thì sẽ có một cái khoảng nghỉ Tết, ý là một cái khoảng thời gian xả hơi thực sự sau một năm làm việc chăm chỉ và hoặc là một năm xa gia đình để để làm ăn. Và vào ngày mùng 6 thì mọi người sẽ quay trở lại với công việc, nhưng mà một số cái lễ hội dân gian thì kéo dài cho đến hết tháng 2 của lịch âm, tháng 2 âm lịch. Normally, là thông thường, this holiday will last about 2 weeks. They have a real rest after a year of hard work, after a year away from home to earn a living. So on the 6th day of the Lunar New Year, everyone will return to work, and the folk festival will last until the end of February of lunar calendar. Dạ. Bây giờ chị sẽ đọc Thúy nha, em sẽ đọc Alex nha. Dạ. So how is the Tet holiday of the ethnic minority organized? New Year. Yeah. Traditional. That. New Year. In all reasons. All reasons. On the 20th. Bỏ cái từ đây thì on the 20th of December. Of December. No. Calendar. Dạ.
decorate. Commemorate their ancestor. Oh, really? Yeah. Peace flower. Extremely. Reunion with their family. So all Vietnamese people are gratitude and using to stick with the family. So how about the days after? Whole family. So how interesting it is. Maternal. Yeah. Filial. Piety. Thì piety. Okay, so on the 3rd of January, people often leave. That sound in. Yes, that sound great. That sound great.
Dạ. Oh, I see. Colleague. Nếu mà số nhiều á chị là thành là colleges. Colleges. Nè. Folk. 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 Folk festival. So how, folk. Âm ca chị. Fourth. Okay. So how fun state holiday is? No. 2 weeks. Calendar. February until the end of February. February. The lunar calendar. February. Rồi, bây giờ chị đọc ngược lại nha. Dạ. So Lunar New Year is the traditional New Year of Vietnam. Basically, the way Vietnamese celebrate Lunar New Year is the same in all regions. In the ethnic minority, on the 20th of December of lunar calendar, they usually clean and decorate the ancestral grave. This is the day everybody commemorates their ancestors. Okay, right. On the 25th and 26th. Chị nhớ là 25th như chị, cái này là số thứ tự. 25, ví dụ như ngày 21. Ví dụ như chị nói là ngày 21 sẽ là 21st. Ngày 22 sẽ là 22nd. Ngày 23 sẽ là 23rd. Rồi 24th and 25th, 26th, 27th. Okay, so on the 21st and the 26th, they will go to the market to buy all the necessary things for it, such as chicken, pork, vegetable, peach flour, and on the 28th, they will make like chung cakes. The last day of the year may be on the 29th or 30th. All members in the family will gather together and enjoy New Year Eve party together. In Vietnam, Tết holiday is extremely important, so no matter how far the descendants are living, they will come back home to reunion with their family in Tết holiday.
gratitude. And using to stick with the family. So by the end of the year, they will gather together and review everything happened in the old year and welcome New Year Eve. Wait for the moment the old year passing and the new year coming. So on the first day of Lunar New Year, the villagers will visit each other. The man who comes to your home first will bring the luck for the whole family in the whole year. Interesting. That. So on the 2nd of January, Vietnamese will visit their maternal family and relatives. They will bring chickens, chung cake as a way of expressing the filial piety of women who married but still remember their parents. And on the 3rd of January, people often visit the teacher who taught them. That day is considered to be the festival of who work as teachers. From the 4th of January, they can visit friends, colleagues, and go to other folk festivals. Normally, Tet holiday will last about 2 weeks. They have a real rest after a year of hard working, after a year away from home to earn a living, and on the 6th of January of the lunar calendar, everyone will return to work. But folk festival will last until the end of February of lunar calendar. Dạ. Tuần này hôm nay là thứ 3 là vậy, chị soạn thứ 5 với thứ 7 hai chủ đề là được, xong rồi thứ chủ nhật có thời gian thì mình soạn thêm 3 bài nữa cũng được chị. Tại dạ mình học thứ 5 với thứ 7 nữa. Xong rồi. Chị có máy đó chứ chị. Dạ, chị lúc nào chị bật chị nói em. Được chứ chị. Okay, so how is the Tet holiday of the ethnic minority overnight? Lunar New Year is the traditional New Year of Vietnam. Basically, the way Vietnamese celebrate Lunar New Year is the same in all regions. In the ethnic minority, on the 20th of December of lunar calendar, they usually clean and decorate the ancestral grave. This is the day everybody commemorates their ancestor. Oh really? Yeah, right. On the 25th and 26th, they will go to the market to buy all the necessary things for it, such as chicken, pork,
vegetables, peach flour, and on the 28th they will make black chung cakes. The last day of the year may be maybe on the 29th or on the 30th. All members in the family will gather and enjoy New Year Eve party together. In Vietnam, Tết holiday is extremely important, so no matter how far the descendants are living, they will come back home to reunion with the family in Tết holiday. Oh, Vietnamese people are so gratitude and using to stick with the family. So by the end of the year, they will gather together and review everything happened in the old year and welcome New Year Eve. Wait for the moment the old year passing and the new year coming. So how about the days after? So on the first day of Lunar New Year, the villagers will visit each other. The man who comes to your home first will bring the luck for the whole family in the whole year. How interesting it is! And on the 2nd of January, Vietnamese will visit their maternal family and relatives. They will bring chickens and chung cake as a way of expressing the filial piety of women who married but still remember their parents. Oh, and that's so great! So on the 3rd of January, people often visit a teacher who taught them. That day is the festival of those who work as teachers. So and from the 4th of January, they can visit friends, colleges, or go to other folk festivals. So how fun Tết holiday is. And normally, Tết holiday will last about 2 weeks. They have a real rest after a year of hard work and away from home to early living. And on the 6th of January of the lunar calendar, everyone will return to work, but the fall festival will last until the end of February of lunar calendar. Dạ, nó cũng ngắn. Dạ, ý là nó ngắn nhưng mà có nhiều từ mình chưa biết. Kiểu Tết thì nhắc đến họ hàng, rồi nhắc đến những cái từ mà về họ hàng, ví dụ như relatives này là những cái từ nhắc đến tổ tiên, rồi về những cái chủ đề này giống như nó có khác hơn một chút so với những cái chủ đề trước ấy. Dạ nếu mà chị soạn dạ. Có gì em chuẩn bị một lần, tại mấy bữa nay cũng không có thời gian lắm, em cứ phải chạy theo cái bài, em không chuẩn bị trước được. Dạ em chào chị ạ. Dạ. Chúc chị ngủ ngon ạ. Dạ.